Vậy thì bạn làm gì khi mà cuộc đời cho bạn rất nhiều trái chanh? Áo. Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại đến với channel của mình Yika from the Cloud. Thì hôm nay mình muốn nói về một cái chủ đề, đó chính là năm lợi thế của cái việc mà không có quá nhiều tiền, hay là lớn lên từ một cái gia đình không có khá giả, nó như thế nào. Theo mình biết thì đã có rất nhiều nghiên cứu và cũng như là thảo luận về cái việc mà poverty là sự nghèo khó, nó ảnh hưởng rất là tiêu cực đến với một cái khả năng thành công của con người, cũng như là những cái chỉ số về sức khỏe thể chất cũng như là tinh thần của họ, và thậm chí nó còn có thể để lại những cái ảnh hưởng về mặt di truyền DNA đó. Cho nên là người ta còn hay có cái câu là nghèo là một cái tội nữa. Thì tức là những cái bất lợi của chuyện nghèo thì là ai cũng biết rồi, nhưng mà chúng ta chưa có nghĩ thật là sự thấu đáo về cái lợi ích mà nó có thể đem lại cho cái việc phát triển của một con người. Thì bản thân mình là xuất thân từ một gia đình có hoàn cảnh khó khăn, thì mình muốn chia sẻ được những cái bài học mà mình học được để cho các bạn có cùng hoàn cảnh có thể kiểu như là tiếp thêm được động lực, cũng như là trân trọng với những gì mà bạn đang có, và nhận thấy được cái sức mạnh mà nó có thể trao đến cho bạn á. Thì trước khi mà mình đề cập những cái bài học mà mình học được trong nhiều năm qua thì mình cũng muốn nhấn mạnh một vài điều trước. Thứ nhất, đây là một cái chia sẻ mang tính cá nhân. Thì cái câu chuyện của mình nó chỉ là của riêng mình thôi, và câu chuyện của một người á không thể nào mà đại diện cho tất cả những người khác có cùng cái hoàn cảnh như vậy được, hay là cho bất cứ ai. Những cái yếu tố ngoại cảnh như là về địa điểm, thời gian này, rồi những cái hoàn cảnh, bối cảnh xã hội, văn hóa, chính trị vân vân, nó ảnh hưởng rất nhiều đến cái câu chuyện đó, cho nên các bạn nghe để tham khảo thôi nhé. Cái chữ poor và là nghèo á, poverty, nó khác với broke hay là having just enough. Tức là thì đôi khi chúng ta có cái thói quen là đánh tráo khái niệm khi mà mình không có mua được một cái món đồ gì đó, hay là không có thể xài tiền một cách thoải mái, không suy nghĩ á, thì mình nghĩ là mình nghèo, mình still poor. Nhưng mà trên thực tế theo định nghĩa của Liên Hợp Quốc thì cái sự nghèo khó nó không chỉ đơn thuần là sự thiếu thu nhập, mà nó còn là thiếu những cái điều kiện sống cơ bản nhất, ví dụ như là về giáo dục, về y tế, phương tiện đi lại nè, rồi thiếu những cái công cụ để truy cập thông tin. Thì cái khái niệm này được gọi là nghèo đa chiều, và trong tiếng Anh gọi là multidimensional poverty. So thì chúng ta có thể là đang struggling to make ends meet, tức là vật lộn với cuộc sống để kiếm miếng cơm kiểu vậy á. Nhưng mà cái ý mình muốn nói là mình cần phải nghĩ kỹ khi mà mình gọi bản thân là có nghèo hay không. Bởi khi chúng ta nói chúng ta nghèo mà chúng ta không phải là như thế, thì chúng ta sẽ có thể đánh mất cái cơ hội để thật sự giúp đỡ những cái người mà trong cái hoàn cảnh khốn khó đó. Và ngoài ra thì mỗi quốc gia nó có một cái định mức nghèo khác nhau. Thì khi mà thu nhập của bạn mà rơi, cái con số thu nhập của bạn mà rơi xuống dưới mức cái con số mà được định ra bởi chính phủ của nước đó, thì bạn mới được xếp vào dạng là diện hộ nghèo nè, hoặc là cận nghèo vân vân. Thì cái con số thu nhập hàng năm này ở Mỹ nó sẽ là tầm khoảng 13.000 đô cho gia đình một hộ dân, và 670 đô ở Việt Nam. Và đối với gia đình 4 người thì tầm khoảng 26.000 đô ở Mỹ, và là khoảng 2.700 đô ở Việt Nam. Cho nên là cái thực tế của cái việc nghèo ở hai quốc gia này nó rất là khác nhau. Lúc mà mình research, cái lý do mà mình kiểu đăng video hơi lâu là do lúc mà mình ngồi nghiên cứu về cái vấn đề này nè, cái xong mình mới nhận ra là ở Mỹ mình được xếp vào dạng hộ nghèo. Cái xong rồi mình bị khá là buồn trong vòng 2-3 ngày, cho nên là mình không làm gì tiếp được. Theo quan sát của mình thì người giàu ở đâu sống cũng như nhau á, nhưng mà người nghèo ở Mỹ thì có cuộc sống khá là thoải mái hơn rất nhiều so với người nghèo ở Việt Nam. Thì người nghèo ở Việt Nam như thế nào thì các bạn hẳn cũng là đã biết, đã quá rõ rồi đúng không? Hồi mình còn bé, kiểu những cái người lớn xung quanh mình lúc nào cũng bảo là nhà mình khó khăn lắm, nhà mình khổ, rồi nghèo lắm, con là phải cố gắng là học là thoát nghèo này kia nha. Thì xét theo một cái quyết định của chính phủ Việt Nam á, thì gia đình của mình là có thể xếp vào dạng là gia đình có thu nhập thấp, hoàn cảnh khó khăn. Thì gia đình của mình lúc nào phải sống trong một cái không gian khá là chật hẹp. Ví dụ như cái nhà đầu tiên mình ở, nó là một cái chuồng bò cũ mà kiểu nhà lợp mái tôn á, cái xong rồi là đẩy mấy con bò ra, xong gia đình mình chuyển vô.
thì mình sống ở đó trong vòng tới cũng đến 5-7 tuổi, thì sau đó mình phải move tới một chỗ khác, thì move rất là nhiều chỗ, nói chung là cứ ở trong các xóm lao động nè. Thì cái nhà mình ở lâu nhất đó là một cái căn phòng 16 m², và ở nó có một cái sân nhỏ đằng trước, thì 4 người nhà mình đều share trong một cái không gian đó. Thì nó khá là giống cái ngôi nhà tầng hầm ở trong phim Parasite á. Thì mình nhớ mỗi lần mấy cái mùa mưa là mình kiểu rất là lo sốt vó luôn á, tại vì sợ mưa lâu quá là nó sẽ xì nước ở trong nhà ra, và cũng có thể nước từ bên ngoài đường nó vào ngập bên trong nhà. Thì năm nào mình cũng phải phụ mẹ tát nước hết trơn á. Mẹ mình là nuôi tụi mình y như là dạng như là single mom vậy đó, thì mẹ rất là cố gắng chu cấp cho tụi mình đầy đủ tất cả mọi thứ để mình không bao giờ cảm thấy thiếu thốn á. Thì mình rất là trân trọng cái điều đó. Tuy nhiên cũng có rất là nhiều hạn chế. Những cái thứ bình thường đối với mình bây giờ thì hồi xưa nó rất là xa xỉ. So nếu mà cuộc đời cho bạn rất nhiều quả chanh thì bạn sẽ làm gì với đống chanh này? Bạn có thể lấy chanh để tập tay hoặc là để tập xiết, nhưng mà bạn cũng có thể cắt chanh ra và làm nước chanh, lemonade. Thì thực sự mình cảm thấy rất biết ơn cái hoàn cảnh của mình, bởi vì nhờ nó mà mình trở thành con người như ngày hôm nay. Cái sự độc lập, trưởng thành và sức đề kháng cao này là nhờ mấy cái trái chanh này đó mấy bạn. Cái bài học thứ nhất mà mình học được đó chính là, các bạn có thể dễ dàng đoán được, đó chính là sự tiết kiệm. Thì bây giờ cái sự tiết kiệm nó nằm trong DNA của mình luôn rồi. Thì mình được rèn luyện giải quyết vấn đề nè, để có được những cái thứ mà mình muốn làm, những thứ mà mình muốn làm á, mà không phải dựa vào tiền bạc. Thì mình mới chuyển chỗ ở mới đây nè, thì đa số cái đồ nội thất ở trong nhà đều hoàn toàn là miễn phí. Mình search thì mình tìm kiếm ở trên Facebook Marketplace nè, rồi Offer Up, Craigslist để mình tìm những cái mà đồ người ta cho free, xong rồi mình đi lượm về chẳng hạn. Thì lúc mình đi du học cũng vậy, thì mấy bạn Mỹ mà khá giả cuối năm mà rời khỏi trường á, họ sẽ quăng đi rất là nhiều đồ, rồi mình sẽ lượm lại hết để mình dùng. Ví dụ như là đồ gia dụng như là bàn ủi nè, máy đun nước, máy nấu bánh mì. Trong vòng 4 năm đi học thì mình không phải mua một chai dầu gội và sữa tắm luôn đó các bạn. Đó, thì mình tiết kiệm rất là nhiều, bởi vì mà nó không thậm chí là tốt cho môi trường nữa, bởi vì của người mới ta và reduce, recycle, đúng không? Thì hồi mình mới tốt nghiệp cấp 3, lúc mà mình muốn đi du lịch mà mình không có nhiều tiền á, thì mình để giảm chi phí thì mình ở nhà người dân bản xứ, dùng cái trang mà Couchsurfing, thì tất nhiên là cũng phải coi cẩn thận, đúng không? Thì bằng cách đó thì mình cũng đi được khá là nhiều nước. Thì nhờ ở với người bản xứ thì mình cũng có những cái trải nghiệm văn hóa và lắng nghe những câu chuyện cá nhân vô cùng đặc biệt. Hoặc là như là lúc mà mình nuôi ước mơ du học á, là kiểu với hoàn cảnh gia đình mình thì cái chuyện mà bố mẹ mà support mình là chuyện không thể rồi. Thì mình biết là mình phải là người biến cái ước mơ thành hiện thực, thì mình mới có cái kế hoạch để mình xin học bổng và đạt được cái giấc mơ đó. Thì theo quan sát của mình thì có vô vàn những cái nguồn lực mà để giúp đỡ cho những ai mà cần đến nó. Thì nhưng mà nó rất là it's on you to seek out those opportunities. Tức là nhưng mà bạn phải là người tiến đến những cái cơ hội đó. Thì giống như là trong cái câu tiếng Anh mà người ta hay nói là angels help people who help themselves. Thiên thần sẽ giúp những người mà họ tự giúp bản thân họ. Mình nghĩ ngoài những cái trường hợp cấp bách, ví dụ như là kiểu medical emergency, khi mà bạn phải trả viện phí, thì hầu hết các vấn đề đều có thể được giải quyết bằng hành động cụ thể, hoặc là một cái sự thay đổi về góc nhìn. Và thứ hai, một cái tuổi thơ mà khó khăn nó nuôi dưỡng cái sự biết ơn trong mình. Bởi vì cái điểm khởi đầu của mình nó đã khó khăn như thế, cho nên bất cứ cái điều gì mà đến với mình trong cuộc sống, nó đều là một cái sự tươi mới, một cái sự thêm vào cho cái cuộc sống của mình, để mình đều cảm thấy biết ơn hết. Những cái thứ mà đơn giản đối với người khác có thể là rất là bình thường như vậy, nó đem lại một cái niềm vui rất là lớn đối với mình. Bởi vì mình biết khi mà không có chúng thì cuộc sống nó sẽ như thế nào. Thì ông bà cũng hay nói là cái gì mất rồi mới quý. Thì đó, mình có những thứ mà trong cuộc sống bạn có sẵn bạn không nghĩ bạn không biết được cái tầm quan trọng của nó như thế nào cho đến khi mà không còn nó nữa. Và đặc biệt những cái thứ tiện nghi cơ bản của cuộc sống nó rất là quý giá đó. Thì mình có một cái cuốn sổ như là vậy nè, để mình ghi lại những cái điều mỗi ngày. Mình ghi lại buổi sáng, buổi tối, mình ghi lại những cái điều mình biết ơn trong cuộc sống đó. Thì mỗi lần mà mình down mood hay là kiểu mình cảm thấy mình đang thiếu sự biết ơn thì mình cứ dỡ cuốn sổ này ra, mình coi lại những cái điều mình biết ơn đó. Thậm chí nó chỉ là rất là đơn giản thôi, ví dụ như là một giấc ngủ ngon, những cái thứ như vậy, hoặc là nhà không bị ngập. Đối với mình một ngày mà không có thảm họa gì là một ngày vui rồi. Ngày bình thường là một ngày vui, nhắc lại theo mình nha, một ngày bình thường là một ngày vui. Bởi vì các bạn có thể tưởng tượng được bao nhiêu tai họa có thể xảy ra trong ngày đó không? Những cái điều mà không may mắn nó hoàn toàn có khả năng xảy ra, đúng không? Nhưng mà nó đã không xảy ra vào ngày hôm nay, nghĩa là bạn đã rất may mắn rồi. Make sense, right? Make sense. Thứ ba, thứ nhất. Thứ ba, đó chính là cái trách nhiệm. Thì nhìn thấy cha mẹ mình phải vất vả để nuôi mình, để nuôi mình được ăn học thì nó đã cho mình một cái tinh thần trách nhiệm khá là cao.
cũng như là và cái trách nhiệm đó nó cho mình động lực để phấn đấu trong cuộc sống. Ví dụ như là mình còn nhớ cái hồi mình lớp 6 mình đã biết kiểu mình muốn là lên kế hoạch cuộc đời, rồi mình set smart goals này kia đó. Thì mình còn có một cái cuốn sổ nhỏ nhỏ, mình hay ghi lại những cái kiểu câu châm ngôn mà truyền cảm hứng cho mình. Đến bây giờ thì những cái câu nói đó nó vẫn cổ vũ tinh thần của mình rất là nhiều. Ví dụ như là cái câu của chị Đặng Thùy Trâm á, là đời có nhiều giông tố nhưng không được cúi đầu trước giông tố. Hay là một câu khác mình rất là thích và mình hay chia sẻ với bạn bè mình đó, là khi tất cả đã mất thì tương lai vẫn còn. Ngay ở một cái độ tuổi nhỏ như thế, mới 13, 14 tuổi thì mình đã cảm nhận được cái sức mạnh của việc có được ước mơ và có hy vọng nó như thế nào. Bởi vì ước mơ và hy vọng nó cho mình một cái niềm tin để mình cố gắng trong cuộc sống. Và điều thứ tư đó chính là mình không có bị lệ thuộc vào vật chất. Mình có cái may mắn là được nếm những cái mật ngọt cuộc sống mà không phải tiền có thể mua được. Hồi nhỏ mẹ mình á, kiểu thay vì mua hồ thì mình với mẹ mình cùng nhau nấu cơm, lấy cái cơm gạo dẻo đó nấu thành hồ để làm mấy cái bài tập thủ công ở trong lớp á. Thì từ một cái thiếu thốn thì nó trở thành một cái hoạt động là hai mẹ con có thể dành thời gian cho nhau rất là vui. Rồi cùng mình nhớ những cái đêm mà kiểu mà mưa mà dai dẳng á, mà trời mà nước nó cứ ngập trong nhà á, xong rồi không có thể nào ngủ trong nhà được á, thì mẹ mình nè với em trai mình và mình mới cùng nhau lấy mấy cái mền trải ra sân nằm. Thì tại cái nền nhà nó thấp hơn, là bên trong nó thấp hơn là cái sân ở ngoài á, thì cái sân nó không có bị ngập. Ba mẹ con mình mới lấy mền ra trải ngoài sân ngủ, thì cứ nằm chơi đùa giỡn với nhau này kia, xong nói chuyện nè. Xong rồi cái lúc mà ngủ á, mẹ ba người ôm nhau như là ba cái muỗng. Thì trong nhà nước ngập như thế thì nó cũng chẳng ảnh hưởng gì tới niềm vui của ba mẹ con mình hết đó. Xong rồi lúc mà ngủ á, mình không có nghĩ đến những cái mà mình không hề cảm thấy tủi thân hay khó khăn hay gì đó, mà tất cả cái sự tập trung của mình nó dồn vào cái việc mà để thở cùng nhịp với cái nhịp thở của mẹ mình đang ôm mình. Mình có thể cảm nhận được cái hơi thở của mẹ rất là ấm áp, nó thổi vào trong cái gáy của mình. Thì đó là cái mật ngọt của cuộc sống mà mình muốn nói tới đó. Cái sự hiện diện và cái sự yêu thương và hiện diện của mẹ ở trong cuộc đời của mình nè, và những cái tình bạn rất là trong sáng, rồi hoặc là nhịp thời gian trôi qua, rồi thiên nhiên, rồi nắng sáng nắng chiều, rồi tiếng mưa, và thậm chí là những cái rung động rất là vi tế trong lòng của mình á. Mình học được rằng á, những cái thứ đó nó hoàn toàn tách biệt khỏi cái niềm vui mà vật chất mang lại. Tức là cái sự giàu có nó không có quyết định cái khả năng cảm nhận những cái niềm vui đó. Simplicity đúng là true luxury, chính là simplicity. Ủa, cái số 5 rồi. Nãy mới viết mà ta. Hả? Số 5 thì cái humble background là cái xuất thân mà khó khăn này của mình á, giúp nó cho mình cái khả năng thấu hiểu và đồng cảm với người khác tốt hơn. Thì khi mà nghèo nó có rất là những cái bạn rất là insecurity nè, rồi tủi thân nè. Ví dụ như là bạn không có dám mời bạn bè về nhà bởi vì bạn sợ là họ cảm thấy không thoải mái ở trong cái không gian sống rất là hạn hẹp của bạn. Nhiều khi là bạn bè rủ đi chơi sau khi là làm việc nhóm chẳng hạn, thì mình không muốn, mình từ chối, mình không đi, không phải là vì mình không thích bạn bè, mình không thích các bạn, mà là vì mình biết là mình không có đủ tiền để trả những cái món nước và những cái hàng quán mà các bạn sắp đến, và cũng không có muốn là người khác phải trả cho mình. Bạn phải nỗ lực nhiều hơn bởi vì bạn muốn chứng tỏ bản thân để cho những người xung quanh và bạn bè không có coi thường bạn hay là gia đình của bạn bởi vì gia đình bạn nghèo chẳng hạn. Và quan trọng nhất đó chính là nó excruciating, tức là nó rất là đau khi mà ngày chứng kiến cái sự mà kiểu những người bạn thương yêu á phải trải qua những cái khó khăn để có thể nuôi nấng bạn mà bạn chưa có cái khả năng mà giúp đỡ họ. Thì những cái cảm giác không dễ chịu và khó khăn này nè, nó làm mình kết nối và thấu hiểu cái cuộc sống của người khác dễ dàng hơn. Bởi vì khi mà họ vừa đề cập đến vấn đề đó thôi là trong cơ thể mình nó đã trải nghiệm những cái cảm xúc đó ngay lập tức. Thì tại vì mình có những cái ký ức đó, thì nhờ như vậy mà mình có thể dễ dàng thương yêu người khác hơn, và cũng như là có cái mong muốn và động lực để giúp đỡ họ. Bởi vì mình biết được cái cảm giác không dễ chịu đó nó không dễ chịu đến mức nào mà mình không muốn cái điều đó phải lặp lại cho người khác. Cũng như là mình biết được á, cái sự ấm áp và hạnh phúc như thế nào khi mà được nhận sự giúp đỡ từ người khác. Thì đó là 5 bài học mà mình học được. Và những cái bài học này không phải biết là xong, thì mình biết mình phải thực hành, và mình thực hành đủ thì nó trở thành cái lối sống và cũng như là trở thành một phần của con người mình. Thì những cái bài học này mình vẫn phải
tự nhắc nhớ mình mỗi ngày, đặc biệt là các bài học biết ơn á. Bạn mình có hay nói một câu á là you are becoming a better person even though it doesn't feel like it. Tức là những cái hoàn cảnh, những cái thời điểm mà khó khăn nhất trong cuộc sống á, tuy là nó rất là, khi mà bạn đang ở trong nó thì nó rất là không thoải mái, hoặc là có thể là đau đớn, thì ai mà đã trải qua được những cái khó khăn rồi đều có thể đồng ý rằng cái khoảng thời gian đó chính là khi mà họ cảm thấy họ học được nhiều nhất và trưởng thành nhất. Thì mình cảm ơn các bạn đã dành thời gian cùng với mình, và nếu mà những cái chia sẻ của mình nó có phần nào một tí ti thôi giúp bạn thay đổi cái góc nhìn về hoàn cảnh hiện tại của bạn á, thì xin các bạn hãy để lại cái comment bình luận ở bên dưới, và nó sẽ là có rất là ý nghĩa, rất là lớn đối với mình. Bye bye.